nhớ rồng rồi tan thọ trong phong dư trong nhà trong chí để mi viên giàu thiết cho nông sơ đời cú gió chế lâu nhà chữ cấu lì sơ chế tại nhà chỉ cho lử trả nô nó nói trong xía đó là những phong đỡ căn cứ mong cậu tê cho lử lâu ta lì mà sai ít buồn nâng gầu ý trong cậu chi đầy chi tụ sầu do tụ nụ tụ chân cho bỏ lâu trong cậu chi nó cũng có ý ra đa năng của chữ sĩ đồ của nhau hồ lú hồng mộ sọc tuồng ấy cụ chia lâu nè chỉ có lì dọa lò nhận chân tờ lụm móng phía tụ mịt xài su dẫn lâu dọa nhận chân tờ lụa ăn kỳ ấy qua trong tàu rồi có lúc cha nhau lò công bê thầu bê lò nhỏ trong tờ sọc tuồng nó tàu lì y lúc trong tờ mình gì lời chế tê nó chữ tàu tua và chế không mó thế tua và chế cần thở trâu ra đời cụ thể của tụ mùa của tàu mùa và hậu lự trâu bị trống ba sẽ đời cho nâng thọ nạ thía của mùa và ít tu cứ khen đỡ họ của tụ mùa mà chia mùa và ít tu ba cứ không mó trâu hậu chế không mó sụp tuồng cũng do mỗi ít rau thầu của tụ mùa trâu mùa nhỏ mòn tu và tôi sai hiểu cho nên mó ta chỉ cụ chỉ hai tia vì nữ do ít thôn xài cho là mua tên nâng phê tôi và phê trâu nữ lì chả có cú một lóng nữ chờ trâu mòn tờ là cho ô hô lử hô chế kho mó mà lại bỏ lên tàu mù cỡ cái xa chua là báo tên bề chua thia do lần tư mua mó lì chả là lợi báo ba cho ô mua mó linh tờ họ cũng mà chỉ tàu cỡ đắt chỉ li ta chỉ chuột dơ nhận đặc tử tê lù của tụ mò nó rồi nó chua đã chỉ xứ mà cũng nhớ lòng của tụ mùa chờ chạy chua li chỉ mua mong thía thật cũng nhớ cho ít tan mò chạy sợ mua ít khu nhiệt gì cho tua tụ chỉ mà qua chua trâu phỏ cũng sai nữa mà chạy mua đu ta họ ít chạy chân chua nữa cho xìa tư dụ tụ cũng trai cơ lý thía cũng bỏ nửa tua trở nửa khó chờ xì cũng thiết li mù nụ say do qua lý trà nửa tụ bỏ nửa hai tia cho do qua lý trà nửa tụ xí nó mò ta sư chị nửa khó chờ xì chị liền cậu rù rù lợ chứ nó chị do nửa chỉ tua chị dân cậu đùa hộp lá lợ cũng thiết li kia do một xùa đặc tử cho lù và sầu lò cho hư chua và kia tia do mò li già chị do già chua nó vì bé lò nhon tờ mà bé cho nâng tàu trâu no cho chua lò nòn tàu hành lợ bé thứ nó hai tia mua nâng xếp hệ thầu lợi thôn chè bạc thù tuna fish tua lò xì tê rau tua chỉ lợi mua chua lò cho hậu lợi mua đòn đó tụ nó tàu chị dân mò liền tờ chỉ nâng chè mò họ chờ xì gỗ họ cho bao nhiêu chè mò chỉ mua hậu xía lợ thầu cú bò hư chua khi hai tia do ít tu nâng từ mò nơi chờ xì lên đờ chè xua nhà nọ cha trầu thiết yo cha bảo lì già yo chủ tàu cha lưng đợi chăm ba xứ cú dân chỉ tàu cha chua trầu lưng thư đùa lì chẳng do cha lưng thiết mà hai dạ nhua trâu cú kia muốn kia lò chữ gì chỉ tua lì tàu cờ cú sai tụ cái ti cho nó tư dụ tua ti tía cú theo lì chơi lì mua tụ công sa chua orange lòng cù cho chua và hai tia rồng đồ cho nâng trâu chua lọ liền tờ cho luôn tu bác cú thía thầu cú muốn nò trâu nữ cho lần đời chăm ba nò họ chơi lì nò kia tàu lì cú lu xia xà thế li mua cho chua dầu ta kia trâu nữ chua đà thầu cú dầu cho chua ta kia trâu nữ xứ cú bỏ nữ khó chờ xì chè li tàu kia tua li cú lợi ta xin đỡ qua trâu cú rong xía cơn cầu cơ tiề của mua chè li tàu lợi lọ ông nhà chỉ chọn đỡ lọ chè li xí cơ của mua lọ xì lại thia lọ cho nó do cú trọ cá xã cho con nó cũng chân trái kinh chơi do lúc chạy nở bé sẽ đờ lò tí lúa to dù ya lọ tí lúa tài trâu dù tròn xài
ấy luôn đồ ba cụ gạo xứ cụ cụ của nè của chỉ cho và thầu nhon rồi tết thèm lo người tàu sĩ nhẹ chia tiết xua giả lọ ba có cụ tàu muốn rò lùa lử tù cận tờ ấy cụ thêm mua đáp bánh sử lo nhận tàu doctor tên tàu tờ thế li lọ ba tàu khu nhiệt sĩ cho nó thia Soptuang Hospital. After we were settled in the Soptuang Refugee Camp for about a year, the YMCA organization, under the direction of Dr. Chris Maddox, were approved by the Thai government to establish a hospital and school for everyone. My sister Mai Chia and I went to work on the mountain where these buildings were located to help our fellow refugees. I became a teacher and my sister became a nurse in the Soptuang Hospital. I remember on one occasion when my sister was assigned a night shift at the hospital, but my father said that because she was a daughter and therefore more vulnerable to becoming a victim to people with evil intents, therefore he had me go in her place for that night. All the people who worked in the hospital were medically trained, which included instructions on injection procedures. They learned the drug names and they knew how to help people based on their diagnosis. I, however, had no training whatsoever except that I was able to read the doctor's written instructions that explained which medicine to administer for which disease. That night, I replaced my sister for her night shift was an unfortunate night. Late into my shift around midnight, there was a Yumian couple who arrived at the hospital. The man was crying loudly as if he had been shot. I saw that his face was ashened, his whole body shaking as if he was about to die. I was very afraid. I saw that he was clutching his groin. I asked him what was the matter. His wife answered that she did not know, but soon after finishing dinner, his penis suddenly began to retract. Now it was at the point that if he was not holding on to the tip, then it would have totally retracted into his abdomen. I rushed to go read the doctor's instructions on the medicine labels, which described the disease for which the medicine was to be used. In the refugee camp, it was a time when poisoning of our people was a commonplace. We had heard rumors swirling that there were malicious people who placed poisons into the sardine, fresh fish, or into the vegetables. Many who consumed this poison would have these exact symptoms as this Yumin patient. The males would have complaints of genital pain and penile retraction, and the females have complaints of breast pain and breast retraction. I frantically found the medicine bottle that was meant for those complaining of penile retraction. This had the administration instruction including dosage and route of administration. It had to be administered by injection into the arm vein. I had never before done an injection, much less one that required the precision to find a vein. Difficult would be an understatement. I paced back and forth but could think of no other solution. I saw that the Yumin brother was really going to die, so I grabbed the syringe and drew out the appropriate medicine and amount. As if the heavens were helping, I was able to find the vein on my first try and administer the medicine into him, not even trying to hide the sweating on my brow or the tremor of my hands. Miraculously, as soon as I injected the medicine, I saw that his penis protracted out to normal length. That moment of pure luck leading to success made me so happy, so much so that I began to cry tears of joy. The Yumin couple hugged and cried, their tears freely flowing. Even to this day, when I think of that occasion, I can still remember how scared I was. Maybe it was because during that time, we all were borrowing others' hills to raise our sheep and borrowing their bowls for our rice milk that the heavens helped me. I am so thankful for my parents for their sacrifices. They had spent so much of their money to have sent me to school in Laos. Therefore, I was able to read the doctor's notes to save this brother's life. Kính cử mong cầu tây cho lừ trong cầu chiên gầy trí ra đã nâng của trừ sĩ nho hổ lúc hồng mỏ sập tùa rồi là sau li nọ sư ấy của trong đầu rồi có lúc cho nhau là công tê trong nhà tờ tấn tê nọ do trong cầu chiên gầy trầu trong nó bây giờ mua chặt đua và bây thay nho trầu tỷ lưu dân thọ nạt tới cho sập tùa
lò trò khía và ý trong trâu bê thiết bê tê mi tu mi nhỏ xe lên sân xứ tàu say trâu lợi giá bê xua để vô trong tàu trâu có lúc tay nhông hay bê mà xin chi đùa